Hòn Sơn vào những ngày cuối tuần. Vào những ngày cuối tuần thì khu du lịch Hòn Sơn lại náo nhiệt trở lại cả nhà ơi. Như các bạn nhìn thấy nè, đây là sáng ngày thứ bảy. Sáng ngày thứ bảy thì hôm nay tàu Tăng Tài chạy là 4 chiếc, từ 6 giờ 30, 6 giờ 35, rồi 7 giờ rưỡi, rồi chiếc 8 giờ 15 cập cảng Hòn Sơn. Sáng ngày hôm nay là tổng cộng là 4 chiếc. Thông thường thì những ngày thường thì nó ít cả nhà, nhưng mà khi mà vào những ngày cuối tuần thì bao giờ khách cũng trải nghiệm khu du lịch đảo Hòn Sơn. Thì mỗi một đoàn như vậy thì đều có hướng dẫn viên. Thông thường các bạn đi đến đây thì các bạn nên có hướng dẫn viên theo phục vụ. Thì mình đi theo cái diện gia đình, tự túc hay là combo hay là tour trọn gói thì các bạn sẽ nhẹ lo hơn. Thông thường có hướng dẫn viên ở cả nhà thì người ta sẽ sắp cái lịch trình ăn uống, giờ nghỉ, giờ chơi rất là phù hợp. Còn ví dụ như các bạn mà không biết gì về Hòn Sơn, mà nhất là những người mà đi lần đầu thì các bạn gặp rất là nhiều khó khăn. Cho nên các bạn nên đi, nhất là những bạn ở những cái tỉnh bạn đó, thì các bạn nên có hướng dẫn viên. Còn chẳng hạn như những người mà như trong tỉnh Kiên Giang thì các bạn đến đây có thể là không cần hướng dẫn viên, thì các bạn liên hệ là có thể là mình đi được thôi. Thì cái giá cả, cái chi phí đi thì cũng giá bình dân các bạn. Tại vì ở đây là nó du lịch địa phương, chứ nó không phải như là những cái nơi khác mà nó như là Phú Quốc hay là đảo Phú Quý hay là Côn Đảo gì. Tại vì cái Hòn Sơn từ Rạch Giá ra đảo Hòn Sơn thì nó mất chỉ có 1 giờ đồng hồ thôi. Có nhiều chiếc tàu là nó chạy khoảng 50 phút. Nhất là có mấy chiếc tàu mới bây giờ chạy từ Rạch Giá ra đảo chỉ có 50 phút thôi. Có nhiều chiếc tàu thì chạy khoảng 60 phút hay là khoảng 1 tiếng 15 phút, tùy theo thời tiết. Mà thông thường vào cái mùa này thì các bạn đi trải nghiệm du lịch Hòn Sơn thì tuyệt vời. Tại vì biển là nơi im nè, rồi chạy thời gian thì nó ngắn. Ví dụ như các bạn như mùa biển động thì các bạn chạy có khi là mất thời gian khoảng 1 tiếng rưỡi, 1 tiếng 30 phút. Mà nhưng khi các bạn đi ngày thường, chẳng hạn đi vào cái mùa này biển lặng sóng im, thì các bạn chỉ cần mất thời gian khoảng 50 phút thôi là tới khu du lịch Hòn Sơn. Đây là cái trải nghiệm của khu du lịch Hòn Sơn vào buổi chiều. Thông thường khách đến khu du lịch Hòn Sơn mà trải nghiệm lặn ngắm san hô thì người ta chia ra 2 phần. Thứ nhất là nó câu cá. Ví dụ như một cái lịch trình tour đi như vậy thì nó tầm 3 tiếng hoặc là 4 tiếng. Các bạn có thể là ra là câu cá trước, câu cá tầm 1 tiếng hoặc 2 tiếng. Thì còn lại là vô trải nghiệm bơi súp và ngắm san hô. Đó là cái khu du lịch Hòn Sơn. Đây là một trong những cái xu hướng mà hiện tại là tuổi teen, nhất là những cái thanh niên rất là yêu thích cái hoạt động này. Và đây là một trong những cái hoạt động hiện tại là đang hot nhất ở khu du lịch đảo Hòn Sơn. Mình đi câu cá thì cũng tùy theo mùa cả nhà. Thật sự mà nói là cũng tùy theo mùa, chứ không phải là lúc nào cũng có. Có khi ra là trong vòng khoảng chừng 15 phút, nửa tiếng là có thể là được rất là nhiều cá. Có khi là nướng nhậu hay là ăn uống ở trên tay ghe có khi là không hết. Nhưng mà có nhiều cái lúc câu là nó chỉ một vài con thôi, chứ còn nói nhiều thì mình không dám bảo đảm. Chứ còn mà nếu mà nó thuận mùa thì câu cá giải trí thì các bạn câu khu vực chỗ là ngắm san hô này nè, thì các bạn chạy ra thêm tầm 400-500 mét thôi thì cái lượng cá câu rất là nhiều. Nhưng mà tùy theo mùa cả nhà, chứ mình cũng không có dám chắc là mùa nào nó cũng có. Tại vì cái lượng cá ở Hòn Sơn bây giờ nó rất là giảm. Lúc trước những cái thời gian mà biển mà chưa có vấn đề mà khai thác, có một số ghe lưới mà ghe ở đâu nha, đến đảo Hòn Sơn khai thác bằng cách chẳng hạn như là bao lưới rồi quýnh trái rồi bỏ thuốc, cho nên cái lượng cá Hòn Sơn bây giờ giảm rất là nhiều. Chứ còn cái thời gian trước mà mình bảo đảm với các bạn, theo mà mình đi cái đoàn 15-20 người, ra khoảng chừng 5 người câu thôi là các bạn ăn không bao giờ hết. Chẳng hạn như mình muốn trải nghiệm nướng ăn tại ghe thì bảo đảm là không bao giờ hết. Nhưng mà cái khoảng thời gian gần đây thì cái lượng cá ở khu du lịch đảo Hòn Sơn thì nó rất là giảm một cách trầm trọng luôn các bạn. Do vấn đề là đánh bắt quá trời, chứ nếu mà đánh bắt bằng một cách bình thường thì bảo đảm cá không bao giờ hết.
Tại vì đánh bắt mà ghe có khi nó sử dụng cái loại mìn, cái loại trái gì đó. Khi mà nó xác định được bầy cá xong rồi bắt đầu là nó dùng trái, nó quánh xong rồi bắt đầu nó mới bao lưới. Từ cái chỗ đó rồi cá nó giảm đi rất là nhiều. Chứ phần thêm cái hơi thuốc nữa. Có cái hơi thuốc thì cá nó càng ngày nó càng dạt. Đại đa số khách đến đây thì chủ yếu là ngắm san hô cả nhà. Buổi chiều thì thích trải nghiệm như thế này nè, là ngắm san hô rồi bơi súp. Đó là một trong những cái yêu cầu của du khách đến với khu du lịch Hòn Sơn. Đảo Hòn Sơn là một cái xã đảo với diện tích là gần 10.000 dân sinh sống. Một cái trung tâm xã của huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang. Huyện Kiên Hải thì nó chia ra tất cả là 4 xã: xã Hòn Tre, xã Lại Sơn, xã Nam Du và xã An Sơn. Mà hiện tại là khu du lịch phát triển mạnh nhất đó là đảo Hòn Sơn và xã An Sơn. Đây là một trong những khu du lịch hiện tại là đang phát triển nhất khoảng 4 năm trở lại đây. Còn Hòn Tre thì trung tâm huyện nhưng mà do cái điều kiện nước biển nó đục, nó không có được trong như ở Hòn Sơn, cho nên cái về du lịch thì nó không bằng. Ví dụ như các bạn là những người chưa từng đi Hòn Sơn hay là đã có dự định đi Hòn Sơn, biển Hòn Sơn nha các bạn, thì mình tính từ cái mía gành này nha, từ cái mía gành đá này thì độ sâu nó cũng khoảng từ 3 đến 5 mét cả nhà. Cho nên là các bạn đến đây trải nghiệm theo cái diện ghe ngư dân hoặc là xuồng nuôi tôm là thấy là rất là phù hợp và tuyệt vời. Đó là còn nó như Phú Quốc, từ Phú Quốc trở ra thì cái nước biển nó rất là sâu, có chỗ là nó sâu đến 10 mấy 20 mét, thì chúng ta nên đi những cái chiếc ghe thuyền lớn. Còn riêng đặc biệt đối với Hòn Sơn thì các bạn chỉ cần trải nghiệm với những cái chiếc ghe đơn giản như thế này thôi là các bạn. Giờ cũng 3 giờ cả nhà ơi, tất cả du khách đến đây tầm 3 giờ là trải nghiệm lặn ngắm san hô. Bữa nay mình có lặn ngắm san hô cùng với đoàn của anh em mình đến từ Trà Vinh. Màu áo quá tuyệt vời. Trời không? Rồi chào mấy em nha. Chào anh. Một cô bi luôn này giữ cho anh. Rồi chào ông gái nha. Chào chú ơi. Chào chú Bắc Lê. Bữa nay là chủ yếu là lặn ngắm san hô cả nhà ơi, với câu cá giải trí. Trước khi xuống mấy em nó chụp một vài tấm ảnh lưu niệm. Một vài tấm ảnh lưu niệm nha. Theo cái lịch trình mà đi lặn ngắm san hô ở bên mình thì chia ra 2 phần. Phần thứ nhất thì ra trải nghiệm câu cá. Thông thường là câu cá tầm 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng. Thì đang trên đường mở ra này cả nhà. Tại vì nếu mà trời biển lặng sóng im thì mình câu cá tầm 1 tiếng rưỡi 2 tiếng. Thì ví dụ như vào những mùa cá thì chúng ta ra câu rất là dễ, chỉ cần câu tầm tiếng thôi thì rất là nhiều cá để chúng ta có thể là trải nghiệm ăn tại ghe. Nhưng mà cũng do theo thời tiết cả nhà. Thật sự mà nói biển mà do thời tiết rồi khi mà nó không thuận nước thì khi mà chúng ta ra câu cá thì nó rất ít. Còn nếu mà nó thuận nước mà nó ngay cái mùa cá nữa thì chúng ta câu rất là nhanh, trong vòng khoảng chừng tầm tiếng ngoài hồ thôi. Thì với cái lượng cá mà đi nhậu là ok, là bao nhậu luôn. Thì cả nhà anh em đang chạy ra thì có một cái chiếc ghe của bên bạn mình cũng đang chiến thế này nè. Nói chung là chạy ra là thấy cá nó vé lên là thấy hàm rồi nè. Nhưng mà cá vé thường là cá nhỏ, chứ còn thường mà cá ngầm thì cá đáy thì mới có cá to. Chứ theo cái kinh nghiệm mà mình đi câu thường là thường mấy cá mà nó vé lên trên mặt này thường là mấy cá nhỏ, chứ nó không có cái lượng cá lớn nhiều. Các bạn thấy mà cá mà nó ngốp lên mà nó đi một cái dợn mà như nó táp luôn vậy đó là có mấy dạng cá lớn. Còn thông thường mà cá nó vé lên nhầm thì cái lượng cá con là nhiều. Thì bên đây cũng đội ghe là ngắm san hô câu cá này cả nhà. Thì anh em ai cũng thường là phải sắp lịch cho anh em ra những giải trí câu cá tầm tiếng ngoài.
thường đi cái lịch trình tour là nó có 2 giờ cho đến 5 giờ hoặc là 3 giờ mình đi đến 6 giờ, tùy theo cái yêu cầu của trưởng đoàn và du khách. Mình có nhiều đoàn đến đây là đi vào buổi sáng thì thường đi 9 giờ thì đi đến 1 giờ 1 rưỡi. Đây cả nhà thấy cá nè, cá ghé lên vậy con, nhưng mà cá này là cá con, cá quá nhỏ. Nói chung anh em trong đoàn câu cũng được số, nhưng mà cá con không. Chứ còn nếu vào cái mùa thuận thì chúng ta câu rất là nhiều có cá lớn. Còn nếu mình đi nó không thuận mùa mà nó nghịch mùa thì cá nhỏ là nhiều. Đây cả nhà, cá nó ghé lên kìa, kẹo con hết trơn luôn. Xanh nước luôn nha. Cá này thì ở đây thường là tầm bao lưới về, chẳng hạn như ta làm cá chả đâu cả nhà, chứ còn nó không có cái lợi ích gì nó cao. Cá to rồi thì mới có giá trị cao, chứ còn thường mấy cá nhỏ con gì thì chủ yếu là về ta bao lưới lên tao cá chả. Ở đây là ghe ngư dân dắt chiều gì là ta thả ra thế này, rồi đâu ta thả ra cái bính vô. Anh em ra ngoài câu được chút xíu cả nhà, cái chợ chuyện đông quá thôi, bây giờ chợ vô lăng tắm san hô thì chợ vô cái con số khách nó ra trước và tắm trước rồi đây nè. Tại vì trong cái đoàn mình chơi ra trải nghiệm biển Hòn Sơn là chủ yếu là câu cá là tắm san hô, cho nên cái sắp cái lịch cho mấy em nó ra nó câu cá trước. Còn số đoàn ở đây ta cũng không cần câu cá, chủ yếu là ra bơi súp rồi tắm biển thì là tắm san hô như thế này. Có cá nữa thì nó cũng vui, nghe như câu được ở Thanh Hóa thì chúng ta có thể là ăn tại chỗ. Bây giờ dưới ghe mình có bếp than đâu, được ăn tại chỗ luôn. Thông thường là mỗi một chiếc súp thì bơi từ 4 đến 5 người. Ghe chủ yếu là tắm biển thôi, tại vì thường khu này là khu tắm biển. Tại vì nếu mà ra san hô, nếu mà các bạn muốn nhìn thấy được san hô thì các bạn phải lặn sâu xuống. Ví dụ như các bạn, nhất là những bạn nào mà có khả năng lặn được mà đeo kiến vô các bạn lặn xuống tầm khoảng 1 mét thì các bạn mới nhìn thấy được cái san hô. Còn có nhiều người ra đây là cũng ngại, chủ yếu là thích bơi vậy thôi. Chứ còn nếu mà các bạn có khả năng mà lặn xuống tầm 1 mét là các bạn thấy rồi. Nhưng mà cái kiến lặn thì nó hơi khó nhìn. Nhưng mình dân địa phương ở đây thì mình đeo vô mình lặn rất là dễ. Nhưng mà đối với du khách thì có số người đôi khi ta đeo không quen đó, thì chút xíu là có thể là ta ngộp và ta sợ ta nổi lên thì rất là khó nhìn. Thì chiều là như thế này cả nhà, chiều tầm khoảng 3 giờ rưỡi là bắt đầu là tập trung vô bãi san hô này nè. Thứ nhất là ngày thứ bảy thì lượng khách đến với khu du lịch Hòn Sơn thì rất là đông. Thì tất cả du khách đến đây thì đều được trải nghiệm như thế này hết. Người dân ta thông thường khách du lịch đến đây thì ta chỉ thích trải nghiệm cùng ghe ngư dân gì đây các bạn. Ghe ngư dân với xuồng nuôi tôm thôi, tại vì ở dưới ghe ngư dân xuồng nuôi tôm thì người ta cũng trang bị đầy đủ áo phao rồi giày bơi rồi kiến lặn, nói chung là không có thiếu cái gì hết. Tại vì biển ở Hòn Sơn thì cái độ sâu nó chỉ ngắn thôi, nó tầm khoảng 3 thước trở lại, như mấy cái máy gành vậy nè. Có chỗ là những cục đá là các bạn đứng lên nó chỉ ngăn được, tại vì nó không phải như là những cái độ sâu như là Phú Quốc. Chẳng hạn như đi Phú Quốc hay gì thì có thể là độ sâu nó cao, nhưng các bạn đối với Hòn Sơn thì nó chỉ là phù hợp nhất là du lịch địa phương và Quan Sơn. Đó là cái ưu điểm và cái đặc điểm lớn của khu du lịch Hòn Sơn. Rồi chào các mấy em ơi. Rồi trôi đi nha, bơi vui vẻ nha. Quá trời em ơi. Bình tĩnh. Bơi cũng thành điệu quá kìa, bơi cũng chuyên nghiệp á, dân miền Tây mà. Như các bạn bơi xuồng Ba Lá đâu thì dễ, tại vì nó đậm. Còn riêng cái cao vắt này bơi nó rất là khó, tại vì cái khả năng giữ thăng bằng nó rất là khó. Nhưng mà các bạn xuống trải nghiệm từ 5 phút 10 phút là các bạn quen thì bơi nó rất là nhanh. Biển Hòn Sơn là thế này cả nhà, nước thì trong, những cái ghềnh đá thì rất là đẹp. Nó chỉ là phù hợp với du lịch Quan Sơn, với biển đảo. Cái tầm
thường nhất là cái tầm qua Tết đó nha. Tầm qua Tết thì ngày thường hay là ngày thứ gì cũng là tầm 2.000 3.000 là ngày thường. Còn nếu mà vô cao điểm cuối tuần thì có khi là lên 4.000 5.000. Tất cả các nhà nghỉ ở trên đảo là đều chặt kín hết. Đó là như thế. Với mình vừa ngồi quá trời ngồi luôn. Chẳng hạn như hướng lên là đi thì cũng được, nhưng mà các bạn không được ở những cái view nhà nghỉ này. Tại vì thông thường những người nào đặt trước thì người ta có quyền người ta lựa chọn, thì bao giờ người ta cũng phải chọn những cái nhà nghỉ là ở một cái vị trí thuận lợi, mở cửa ra là có thể là nhìn thấy biển, mở cửa sổ ra là nhìn thấy biển, rất là thân. Cho nên mình cũng xin chia sẻ để những cái thông tin cho khi các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn, các bạn lựa chọn cho nó phù hợp. Cái hiện tại thì ở trên đảo Hòn Sơn thì nó phục vụ rất là đa dạng các bạn. Đi tự túc có nè, rồi đi combo thì nó bao gồm cả vé tàu đi về, xe máy, nhà nghỉ, có thể là một buổi ăn sáng thì theo cái combo, rồi tour chọn gói thì ăn uống nhà nghỉ, rồi có hướng dẫn viên, nói chung là tất tần tật là tour chọn gói người ta đã thanh toán hết, chúng ta chỉ cần chuyến thôi. Trời bữa nào quay rồi trời bữa nào Đến với khu du lịch Hòn Sơn mà nếu các bạn không có đi lên những cái đỉnh núi như là Mai Tiên Lãnh, Đề Thơ, Đá Râu Gồng thì các bạn chỉ cần đi 1 ngày, 1 đêm 2 ngày là vừa đủ. Tại vì các bạn thông thường ra đây thì các bạn đi tham quan một số điểm, thì buổi sáng là các bạn tranh thủ đi, rồi tới buổi chiều tầm 2 giờ là các bạn trải nghiệm lại tầm Sài Gòn. 1 đêm 2 ngày là quá tuyệt vời, vừa đủ. Ví dụ như các bạn muốn chinh phục những cái đỉnh núi như Mai Tiên Lãnh, Đá Râu Gồng, Đề Thơ thì các bạn có thể là đi 2 đêm 3 ngày. Còn nếu mà các bạn không thích trải nghiệm leo núi thì chúng ta chỉ 1 đêm 2 ngày là phù hợp nhất. Đó là những cái thông tin mà mình xin chia sẻ cho tất cả các cô chú anh chị và các bạn, những người chuẩn bị và những người sắp sửa trải nghiệm khu du lịch Hòn Sơn để các bạn. Du lịch Hòn Sơn là nó chỉ thế thôi cả nhà ơi. Đối với những người yêu thích những cái vẻ đẹp hoang sơ thôi, các bạn đi trải nghiệm theo kiểu mà khám phá, trải nghiệm biết về khu du lịch biển đảo hoang sơ thì Hòn Sơn là nơi rất là phù hợp để các bạn trải nghiệm và khám phá. Còn ví dụ như mình đi ở những cái diện như đẳng cấp, chẳng hạn như đi ở những cái như là resort hay là như là Phú Quốc, đó là những cái nơi đó là dành cho những cái dạng khách sạn là đẳng cấp. Còn đối với cái tầm trung mà yêu thích về hoang sơ thì các bạn chọn khu du lịch Hòn Sơn là lý tưởng và tuyệt vời để các bạn khám phá, để các bạn trải nghiệm du lịch biển đảo. Bây giờ thì nó dễ cho các bạn. Hòn Sơn bây giờ là khách nước ngoài là đi bình thường nha, chứ còn những lúc ban đầu chưa có được công nhận là du lịch địa phương thì khách nước ngoài là đi không được. Còn từ lúc mà được công nhận du lịch địa phương thì khách nước ngoài các nước đều đi ra được hết. Nhưng mà các bạn chú ý một điều là cái passport là nó phải còn thời hạn nha. Ví dụ như mình còn thời hạn thì mình xuống cao tốc, xuống cảng vụ, người ta xét rồi coi cái giờ đi, cái ngày ở, cái ngày về, trong cái passport đó nó phù hợp mình đi bình thường thôi. Tại vì lúc trước mình cũng có gặp một cái nhóm của khách nước ngoài đó cả nhà, rồi vấn đề là cái passport là nó quá hạn. Trong cái đoàn đi nó có 2 người, đi cũng 90 người mà nó có 2 người là quá hạn. Thì khi mà xuống cảng vụ thì nó không có giải quyết. Mình lưu ý, ví dụ như mình tự tin trong cái hộ chiếu là passport mình nó có ngày đi về Việt Nam, rồi ngày trở lại nữa, rồi ngày trở lại như thế nào đó, nó đi càng đầy đủ thủ tục thông tin chính xác thì mình xuống mình đi bình thường. Còn ví dụ như mình mà trong cái đó mà nó hết thời hạn hay là nó quá hạn gì đó thì chúng ta đi là chắc không được, có thể là không được luôn. Thì lúc trước mình cũng đã có gặp nhóm cái tình trạng là như thế. Thì đến đây là các bạn, ví dụ như mình
chạy sớm thì mình chạy sớm thôi. Ví dụ như có những người ta thích hoàng hôn thì đơn giản thôi, ở đây ta phục vụ là theo cái diện ngư dân, người ta đâu có quan trọng gì thời gian. Rồi ví dụ như các bạn muốn chờ hoàng hôn để các bạn chụp một vài tấm ảnh, quay một vài cái video ngắn ở cảnh hoàng hôn trên biển thì về các bạn bình thường thôi. Chứ ngư dân ở đây người ta phục vụ là với cái phương châm là khuyến khích những người khi đến với khu du lịch đảo càng ngày nó càng đông. Chứ về cái mặt thời gian mà để đi lặn ngắm san hô mà thêm nửa tiếng 20 phút là quá bình thường, không có gì hết. Cho nên các bạn đến đây mà nếu là những người mà yêu thích về hoàng hôn nha, thì các bạn có thể là ở trên biển vậy nè, thì các bạn chờ hoàng hôn đến để các bạn là check in selfie một vài tấm ảnh là tuyệt vời luôn các bạn. Đây cả nhà cũng hơn 2 giờ đồng hồ rồi. Đến giờ phút này đoàn mình cũng hơi thấm mệt rồi đây. Thì anh em đang trên đường mở vô. Đó là cái lịch trình cái đi lặn ngắm san hô ở khu du lịch Hòn Sơn là như thế. Thì đến đây cũng xin nói lời chia tay. Cảm ơn các cô chú anh chị và các bạn đã xem video. Các cô chú anh chị và các bạn thấy video hữu ích, cũng xin các cô chú anh chị và các bạn đăng ký ủng hộ kênh để giúp cho mình có động lực. Xin chào và hẹn gặp lại những lần video tiếp theo.